Bạn có bao giờ nghe về một con tàu bị nguyền rủa, mãi mãi trôi dạt trên đại dương mà không thể cập bến? Con tàu ấy được gọi là người Hà Lan bay Flying Dutchman. Nghe như chuyện kinh dị à? Nhưng điều đáng sợ là, hàng thế kỷ qua, rất nhiều người đã khẳng định đã thấy nó. Vậy sự thật là gì? Hãy cùng chuột mê tri thức vén màn bí ẩn. Phần 1. Nguồn gốc truyền thuyết. Nhiều người khẳng định đã nhìn thấy con tàu ma quái của thuyền trưởng Hendrik van der Decken, người Hà Lan, kể từ khi nó bị chìm vào năm 1641. Thuyền trưởng và thủy thủ đoàn của ông được cho là bị nguyền rủa, phải lênh đênh trên biển cho đến ngày tận thế. Trước khi mất tích, thuyền trưởng van der Decken đã thực hiện hành trình đầy nguy hiểm từ Hà Lan đến Viễn Đông Ấn để mua những mặt hàng béo bở như gia vị, lụa và thuốc nhuộm. Sau khi chất hàng và thực hiện những sửa chữa cần thiết cho con tàu, thuyền trưởng van der Decken tiếp tục lên đường đến Amsterdam, Hà Lan. Khi con tàu đi vòng quanh bờ biển châu Phi, thuyền trưởng van der Decken nghĩ đến việc sẽ thuận lợi như thế nào nếu chủ của ông, công ty Đông Ấn Hà Lan, đến định cư gần mũi Hảo Vọng. Khi vị thuyền trưởng đang trầm ngâm suy nghĩ vào thời điểm con tàu bắt đầu vòng qua mũi Hảo Vọng, đột nhiên, một cơn gió giật khủng khiếp xuất hiện, đe dọa lật úp con tàu và nhấn chìm tất cả. Tình thế nguy cấp, các thủy thủ thúc giục thuyền trưởng quay lại nhưng thuyền trưởng van der Decken từ chối. Một số người nói rằng ông ta bị điên, một số người khác nói rằng ông ta say rượu, nhưng vị thuyền trưởng đã ra lệnh cho thủy thủ đoàn của mình tiếp tục hành động. Ông đốt tàu và hút thuốc khi những con sóng lớn ập vào con tàu. Những cơn gió xé toạc cánh buồm và nước tràn xuống thân tàu. Bị đẩy đến giới hạn, phi hành đoàn đã làm phản. Không do dự, thuyền trưởng van der Decken đã giết chết thủ lĩnh phiến quân và ném xác xuống biển. Khoảnh khắc cơ thể của phiến quân chạm mặt nước, một tiếng nói kỳ bí xuất hiện, đưa ra lời nguyền rủa về hành động của vị thuyền trưởng. Ngươi sẽ phải lái thuyền trên đại dương vĩnh viễn với một đoàn người chết ma quái mang đến cái chết cho tất cả những ai nhìn thấy con tàu của ngươi và không bao giờ được cập cảng. Khi đó, thuyền trưởng van der Decken không hề nao núng, tiếp tục cho tàu di chuyển trước khi thảm kịch xảy ra. Kể từ đó, theo truyền thuyết, mỗi khi xuất hiện bão ở quanh mũi đất này, nếu nhìn vào mắt bão, người ta cho rằng có thể nhìn thấy hình ảnh của con tàu ma quái và vị thuyền trưởng của nó. Có rất nhiều người tin rằng mình đã nhìn thấy người Hà Lan bay lang thang trên biển, vang vọng khúc ca sầu thảm, tiếc thương cho thủy thủ đoàn. Thậm chí, nhiều nhân chứng cho rằng mình đã chạm mặt người Hà Lan bay đang dạo chơi trên biển khi đi qua mũi Hảo Vọng. Có người kể lại rằng con tàu lướt đi trên mặt biển rất nhẹ mà không cần có gió. Nó đột ngột xuất hiện chỉ đường cho các con tàu khác, khiến chúng mắc vào các con lạch cạn nước, rồi từ từ biến mất. Lại có người cho biết con tàu chỉ xuất hiện vào những lúc có bão. Khi ấy, bóng ma trắng của vị thuyền trưởng, nổi bật với đôi mắt đỏ sẽ khiến bất cứ ai nhìn thấy cũng phải thót tim. Chưa kể là tiếng gào thét của đám thủy thủ làm ta khó lòng giữ được bình tĩnh. Câu chuyện về người Hà Lan bay có rất nhiều phiên bản khác nhau nhưng tựu chung, tất cả mọi người đều thống nhất rằng con tàu này chỉ đem lại tai họa cho những ai thấy nó. Phần 2. Một số ghi chép của các nhân chứng. Ghi chép nổi tiếng nhất có thể kể đến là sự chạm trán của tàu Bắc Chante thuộc hạm đội Hải quân Hoàng gia Anh với người Hà Lan bay khi đang đi qua mũi Hảo Vọng vào rạng sáng ngày 11 tháng 7 năm 1881. Một sĩ quan trên tàu lúc đó chính là vua George V sau này đã ghi lại lời kể của viên Hoa Tiêu khi anh ta nhìn thấy tàu người Hà Lan bay trong đêm tối. Tôi thấy con tàu sáng rực một màu đỏ, đứng im lìm trong sóng biển rất mạnh. Sau đó vài ngày, viên Hoa Tiêu xấu số đã ngã từ cột buồm xuống biển. Vào một ngày tháng 3 năm 1939, rất nhiều người ở dọc bờ biển phía nam châu Phi đã nhìn thấy một con tàu lạ. Con tàu có kiến trúc của thế kỷ 17, được miêu tả lại như sau: giữa lúc trời lặng sóng, con thuyền bỗng đột ngột xuất hiện ở bãi biển Glencairn. Mặc cho mọi người chỉ trò bàn tán về xuất xứ của con tàu kiểu cổ điển, chỉ một lúc sau, nó đột ngột tan biến như một làn sương đầy bí hiểm, hệt như khi xuất hiện. Có nhiều ghi chép khác liên quan đến con tàu người Hà Lan bay, tuy nhiên, những ghi chép đó không ghi cụ thể thời gian và địa điểm con tàu xuất hiện. Ghi nhận cuối cùng về con tàu này là vào năm 1942 tại Cape Town, Nam Phi. 4 nhân chứng cho biết họ đã nhìn thấy con tàu cổ đi vào vịnh Table rồi bỗng dưng biến mất. Phần 3. Người Hà Lan bay liệu có thực sự tồn tại? Giải thích theo góc độ khoa học. Cho đến bây giờ, các nhà khoa học vẫn chưa có khẳng định nào về sự tồn tại của người Hà Lan bay dù cho câu chuyện về một con tàu xuất xứ Hà Lan bị đắm khi đi qua mũi Hảo Vọng là có thật. Thực tế thì sao? Khoa học gọi hiện tượng này là Fata Morgana, một dạng ảo ảnh quang học khiến hình ảnh của tàu ở xa bị bẻ cong, lơ lửng trên không như đang bay. Đây chính là lý do tại sao nhiều người tưởng rằng họ đã thấy con tàu ma bay. Trên thực tế,
Hình ảnh tàu bay này vốn là một loại ảo ảnh thị giác hiếm gặp và phức tạp, trong đó biến dạng ngang và dọc, đảo ngược và độ cao của các đối tượng. Một số nghiên cứu cho thấy hiện tượng xảy ra trên bề mặt nước và được tạo ra bởi sự chồng chất của một số lớp không khí có chiết xuất khác nhau. Các ảo ảnh siêu việt xảy ra do điều kiện thời tiết được gọi là sự nghịch đảo nhiệt độ, nơi không khí lạnh nằm sát biển với không khí ấm hơn bên trên nó, nhà khí tượng học David Brent cho biết. Theo đó, hiện tượng này xảy ra khi không khí lạnh dày đặc hơn không khí ấm, khiến ánh sáng bị cong về phía mắt của ai đó đang đứng trên mặt đất hoặc trên bờ biển và làm thay đổi cách một vật thể ở xa xuất hiện. Brent cho rằng loại ảo ảnh này có thể làm cho những con tàu ở xa trông giống như chúng đang lơ lửng, dù chúng vẫn chỉ ở trên mặt biển. Khi chuyên gia thực hiện render lại tấm hình, cũng như tăng giảm một vài chỉ số màu, kết quả là đường chân trời rất mờ ở đằng xa đã xuất hiện, cho thấy đây hoàn toàn là một ảo ảnh, chứ không hề có hiện tượng siêu nhiên nào khác. Một số chuyên gia cho biết Fata Morgana thường phổ biến hơn ở các vùng biển thuộc cực Bắc trên hành tinh, nhưng đôi khi cũng được bắt gặp tại một số quốc gia châu Âu vào mùa đông. Điều kiện xảy ra Fata Morgana: 1. Mặt nước rất lạnh, chẳng hạn như vào buổi sáng sớm. 2. Không khí phía trên mặt nước nóng hơn không khí sát mặt nước tạo ra một hiện tượng gọi là đảo ngược nhiệt độ. 3. Khi ánh sáng đi từ lớp không khí mát đến nóng, nó bị bẻ cong xuống thay vì đi thẳng. Kết quả, mắt người quan sát sẽ thấy một hình ảnh bóng ma của vật thể, dường như đang lơ lửng, bay hay biến hình. Hiện tượng này nhìn sẽ ra sao? Một con tàu ngoài khơi có thể trông như đang bay lơ lửng trên mặt nước. Đôi khi, nó kéo dài thành hình tháp hay thậm chí tạo ra hình ảnh chồng lấp, đảo ngược, nhấp nhô như sóng. Nhìn từ xa, đó có thể giống một con tàu ma huyền thoại. Liên hệ với người Hà Lan bay. Rất nhiều báo cáo về việc nhìn thấy con tàu bay đều diễn ra gần biển, vào sáng sớm, hoặc khi thời tiết có sương mù và khí lạnh. Không ai từng tiếp cận được con tàu, vì đó không phải tàu thật, chỉ là ảo ảnh. Fata Morgana chính là một lời giải hợp lý cho truyền thuyết này khi người xưa chưa hiểu rõ vật lý khí quyển. Quả thực, ngay cả khi các công nghệ khoa học tối tân nhất vào cuộc, câu trả lời về người Hà Lan bay vẫn là một ẩn số. Và thế là, truyền thuyết về con tàu này cứ tiếp tục được thêu dệt trong tâm trí nhiều người rồi trở thành các tác phẩm điện ảnh kinh điển như những gì bộ phim Cướp biển vùng Caribe từng thể hiện. Người Hà Lan bay là huyền thoại, là lời nguyền, hay chỉ là một ảo ảnh? Dù bạn tin hay không, câu chuyện vẫn là minh chứng sống động cho trí tưởng tượng vô biên của con người trước những điều chưa thể lý giải. Và nếu bạn cũng yêu thích những câu chuyện như thế này, đừng quên bấm theo dõi kênh Chuột Mê Tri Thức để khám phá thêm nhiều điều kỳ bí khác nhé. Subscribe, like, chia sẻ nếu bạn thấy hay.